Người đàn ông vì nửa đêm mò mẫm bám tường trong lầu trống, lại bắt được một con quỷ đảo quốc để giữ mạng mình, ném thẳng về phía pháp sư, giúp hắn chặn đòn này. Ta đi xem con lệ quỷ này. Con lệ quỷ này oán khí khá nặng, các người đứng sau lưng ta, dù xảy ra gì cũng đừng cử động. Tiểu Trương, con tiểu quỷ đảo quốc này đâu ra Đao Đông Dương, đó là bản mệnh vật của nó. Quỷ đảo quốc thì bản mệnh vật dĩ nhiên là Đao Đông Dương. Không đúng, quỷ đảo quốc chẳng phải nên dùng súng sao? Súng máy gì đó, ngươi nói vậy chi bằng cho nó bom nguyên tử. Lệ quỷ bị phong ấn gần trăm năm, vốn định báo thù xã hội, tàn sát cho hả giận, ai ngờ vừa thoát đã gặp pháp sư chặn đường. Nỗi hận trong lòng có thể tưởng tượng, không nói lời nào vung đao chém Tiểu Trương. Một con lệ quỷ nhỏ cũng dám nằm cắn trước mặt ta. Lại đây, chốt đi. Tiểu ca từng bắt đủ loại quỷ, nhưng lần đầu gặp quỷ đảo quốc, trong lòng lập tức dâng lên hưng phấn, liền rút kiếm đào mộc, đâm thẳng vào Đao Đông Dương. Trong khoảnh khắc va chạm, kiếm đào mộc bùng lên kim quang, lập tức đánh thủng thân thể con quỷ kia thành vô số lỗ thủng. Thân thể mục nát mềm nhũn ngã xuống đất, lại có vô số con trùng từ thịt thối bỏ ra, khiến Tạ Vũ Tình và Trần Vũ buồn nôn mửa. Đúng là chết tiệt, thứ này sinh ra để ghê tởm người ta à. Tiểu Trương, đây chẳng phải quỷ sao? Mấy con trùng rết này từ đâu ra? Đó là chân thân của nó, là bộ dạng lúc chớt. Không đúng, nếu vậy ai chớt rồi cũng sẽ thối rữa. Sao chỉ mình nó ghê tởm như vậy? Ngươi chưa hiểu à? Chân thân của quỷ là bộ dạng khi chớt. Nó chớt trong trạng thái toàn thân thối rữa, bị lũ côn trùng cắn chớt từng chút, toàn thân mục nát bị trùng ăn. Không đúng, chuyện này không khoa học. Vì nguyên nhân đặc biệt, nhục thân đã chớt, nhưng linh thức chưa diệt, cho đến khi thân thể mục nát nặng, nội tạng bị trùng ăn sạch mới thật sự chớt. Khi còn sống chắc bị tà sư hay cổ sư thao túng, nên mới có kết cục này. Thật đáng sợ. Đây có lẽ là cách chớt tàn nhẫn nhất. Ngươi chưa thấy còn nhiều. Vừa rồi xảy ra chuyện gì? Tôi ở ngoài cũng nghe tiếng quỷ khóc sói tru. Sao cô vào đây? Trường cô có hồ sơ về tòa nhà này không? Có một ít nhưng là sau khi lập trường. Hồ sơ cũ hơn đều ở cục lưu trữ. Tôi đi xem thử. Thân phận của tôi dễ làm việc với họ. Tập trung tìm lai lịch lão hòa thượng năm đó. Vào thời gian ông ta phong ấn ký túc xá, còn có nữ sinh kia. Trước khi chết chắc liên quan đến tòa nhà. Cô còn nhớ gương mặt cô ta chứ? Ấn tượng quá sâu, muốn quên cũng không quên được. Tiểu Trương chẳng phải đã tìm ra nguồn rồi sao? Sao không vào rớt sạch bọn chúng? Nếu tôi vào bây giờ, chỉ có thể bị chúng rớt sạch. Đúng rồi, cô có xe không? Ở cổng trường. Anh muốn làm gì? Đưa tôi tới một nơi. Trần Vũ cậu cũng về trước đi. Tôi đi tìm lão Quách nói chút việc. Tôi sẽ về. 1 giờ sau, Tiểu ca đi xe của Tạ Vũ Tình đến trước cửa tiệm lão Quách. Nhưng khi thấy 5 chữ tiệm tang lễ lão Quách, liền sững người. Tên thần côn, ngươi tới đây làm gì? Chẳng lẽ sợ chết không ai lo hậu sự nên tới đặt trước quan tài? Yên tâm, có chị đây không để ngươi thiệt. Nói nhảm, tôi mua quan tài cũng là cho cô dùng. Ở đây không ai lo cơm cho cô. Cô về đi. Tiểu sư đệ, cậu tới rồi. Dạo này ở trường thế nào? Tạm tạm thôi. Tiểu ca kể lại những chuyện mấy ngày qua. Lão Quách cũng là pháp sư, nghe xong liền biết tình hình nghiêm trọng, sắc mặt lập tức trở nên nặng nề. Tiểu sư đệ, chuyện này một mình cậu em khó xử lý. Chỉ riêng nữ sinh kia, cung quỷ và quỷ nhi đã đủ khổ rồi. Đúng vậy, nên tôi mới tới nhờ anh giúp. Ít ra anh cũng biết chút huyền thuật. Phí trường trả tiền thuê tôi xử lý, xong việc tôi chia anh một phần. Được thôi, nhưng chút pháp lực của tôi chỉ có thể làm trợ thủ cho cậu. Nhưng tôi quen một cô gái rất giỏi, chỉ là tính hơi kiêu, không biết có chịu giúp không? Thuộc phái nào? Không thuộc phái nào. Là một thông linh sư, thủ đoạn khác hẳn đạo gia và Phật gia. Tiểu ca nghe vậy liền hiểu. Thuật thông linh xuất phát dựa trên vu thuật dân gian Trung Quốc, tự sáng tạo thành hệ thống pháp thuật, tự thành một phái, không giống đạo gia hay Phật gia. Cô gái đó xinh không? Rất xinh, dáng cũng đẹp, tuổi cũng ngang cậu. Thật à? Rảnh thì giới thiệu quen nhé. Nghe không giống giới thiệu trợ thủ, mà giống giới thiệu bạn gái. Đều vậy thôi. Sư đệ, cho cậu xem món hay. Vừa nói lão Quách đưa tay vào túi quần, lấy ra một vật đen xì, lắc trước mặt Tiểu ca. Địch, sư huynh buôn lậu vũ khí à? Nói linh tinh gì? Đây là súng mô phỏng, dùng để trừ quỷ. Đạn làm từ đồng tím và chu sa, gia công đặc biệt. Anh lấy thứ này ở đâu? Cô gái kia đưa. Đổi lấy 10 gói hùng hoàng của tôi. Trên người cô ta còn nhiều pháp khí lạ, không ít. Lát nữa tôi gọi cho cô ấy, hỏi có muốn gặp cậu không. Hai người đang nói chuyện thì điện thoại Tiểu ca bỗng reo lên.
Hello, cô Tạ, cô ở đâu? Tôi tìm được tư liệu về ký túc xá số 4. Anh tới phòng tôi đi, chỗ khác đều không an toàn. Tôi tới ngay. 20 phút sau, Tiểu ca đón Tạ Vũ Tình rời ký túc xá. Vừa gặp cô đã ném cho anh một xấp tài liệu. Cầm cái này sao phải tới phòng cô? Muốn khoe với bạn cùng phòng rằng cô có bạn gái xinh đẹp à? Anh nghĩ nhiều rồi, tôi chỉ sợ mấy tài liệu nhạy cảm này bị tà linh cướp mất. Phòng tôi có trận pháp ngăn tà linh, nên an toàn hơn. Đi lên thôi. Vào phòng, ba người bắt đầu kiểm tra tài liệu. Kết quả phát hiện, tư liệu về ký túc xá số 4 sớm nhất chỉ ghi từ năm 1945. Năm đó đảo quốc đầu hàng, Trung Quốc tiếp quản bệnh viện quân sự Thạch Thành, tức tòa ký túc xá số 4 hiện nay. Bên trong hỗn loạn, thi thể nằm khắp nơi. Sao khác lời đồn vậy? Không phải nói bọn đảo quốc đều bị ép tự sát sao? Tôi biết, nhưng rốt cuộc họ chết thế nào? Không ai tấn công mà tự sát hết. Theo tôi biết, sau khi đảo quốc đầu hàng, chiến tranh cũng kết thúc. Lúc đó toàn bộ quân đảo quốc đều được rút về an toàn. Vì sao những người này không đi mà lại chết hết? Điều này cũng khiến Tiểu ca cảm thấy nghi hoặc. Chuyện này chắc chắn có ẩn tình. Tiểu Trương, trong này có danh sách người chết lúc đó và giới thiệu sơ. Có muốn xem không? Tiểu ca cầm lấy liếc qua, phát hiện toàn là tên người đảo quốc. Đang định bỏ qua thì ánh mắt khựng lại, phát hiện một người Trung Quốc. Phùng Thanh Vũ, sinh viên Đại học Thạch Thành, sau sang Nhật học y, về nước làm phiên dịch và nhân viên y tế. Nhưng điều khiến Tiểu ca chú ý không phải đoạn này, mà là phần phía sau. Ngày Trung Quốc tiếp quản tòa nhà bệnh viện, phát hiện cô gái này nằm trên bàn mổ. Trong viện mọi thi thể đều mục nát nặng, chỉ riêng cô ta sắc mặt như người sống, được chôn chung với các thi thể ở núi Khởi Vân. Khu vực này sau đó thường xảy ra chuyện lạ, dân núi phải rời đi. Phùng Thanh Vũ này 8 phần chính là người ta tìm con quỷ nữ sinh kia. Tuổi tác và thời gian đều khớp. Hơn nữa cái chết rất kỳ lạ, thi thể khác đều đã mục nát, chỉ có xác cô ta như người sống. Trước khi chết chắc gặp chuyện tà dị. Giờ đã có tên, cô có thể tra thêm tư liệu không? Đặc biệt là sinh thần bát tự, đã thành quỷ rồi, giờ tra cái đó làm gì? Đương nhiên có ích, có sinh thần bát tự của hắn, đối phó sẽ dễ hơn. Vậy tôi về tra ngay. Tiếp theo anh định làm gì? Đến núi Khởi Vân tìm thi thể Phùng Thanh Vũ, để tiêu diệt lệ quỷ. Pháp sư dẫn mọi người tới bãi tha ma, tìm lại thi thể. Nhưng chưa đi được mấy bước, đã gặp một bà lão đầy âm khí tỏa ra khắp người. Các người là ai? Đến đây làm gì? Xin lỗi, chúng tôi chỉ đi ngang, tưởng nơi này không có ai, định vào nghỉ chân. Đã tới rồi. Nghỉ chút rồi đi. Mọi người vào nhà ngồi đi. Bà sống một mình ở đây sao? Mê mơn, tôi đi đun ít nước cho các người. Đợi bà ta khuất bóng, mọi người mới nhìn nhau. Lúc này Trần Vũ hạ giọng hỏi Tiểu Trương, bà ta là người hay quỷ? Đừng nói gì, giờ chưa nhìn ra. Trần Vũ vì quá béo, không ngồi được ghế nhỏ, liền đi tới giường định ngồi. Nhưng khi vừa vén chăn, bỗng thấy bà lão lúc nãy nằm trên giường, khiến hắn lập tức hét lên Tiểu Trương, này, mau lại đây. Nghe tiếng kêu, Tiểu ca vội chạy tới. Khi thấy bà lão trên giường cũng, trời ơi, đây chẳng phải bà lão kia sao? Bà ta vừa vào nhà, không thể có cơ hội nằm lên giường. Nghe vậy, mọi người lại nhìn bà lão trên giường. Khi xác nhận hai người giống hệt nhau, ai nấy lập tức lạnh sống lưng. Các người nhìn gì vậy? Trên giường có một, trong phòng cũng có một Tiểu Trương. Rốt cuộc bà ta là người hay quỷ? Người trên giường rất giống bà. Là em gái bà sao? Nước đun xong rồi. Các người khác không? Có muốn ăn chút gì không? Không, chúng tôi không đói. Trần Vũ vội trả lời. Trời biết con quỷ này cho ăn gì, nhưng chắc chắn không phải thứ tốt. Ha ha ha, các người không đói. Nhưng nó thì đói. Bà lão vừa nói, bụng bà ta bỗng nứt ra một vết. Ngay sau đó, một thứ đen xì từ trong đó chen ra, là con rết. Trong bụng bà lão này lại có một con rết. Đến nước này, Tiểu ca cũng không cần giả vờ nữa, trực tiếp cầm kiếm gỗ lao lên, chém rơi đầu bà lão. Nhưng điều quỷ dị là thân thể không đầu của bà ta vẫn đứng sừng sững dưới sự giãy giụa của con rết. Toàn bộ bụng bị xé toạc, khung cảnh mứu me đến cực điểm. Tiểu ca lại vung kiếm gỗ, chém thẳng vào đầu con rết. Nhưng điều khiến anh bất ngờ
là con rết lớn dùng hàm kẹp chặt kiếm gỗ, khiến anh không thể động đậy. Ha, con súc sinh này sức mạnh cũng lớn đấy. Nói xong Tiểu Ca không nương tay nữa, trực tiếp dồn lực đánh một trường vào đầu rết. Trong khoảnh khắc va chạm, lòng bàn tay Tiểu Ca bộc phát năng lượng khủng khiếp, trực tiếp đánh con rết thành tro bụi. Tiểu Trương ca, chuyện gì vậy? Sao một người lại có hai thân thể mà đều tồn tại thật? Đây là hoạt thi tu luyện tới mức nhất định, giống như côn trùng lột xác, phải bỏ lớp thân xác cũ mới tiếp tục tu luyện, tăng cao tu 6. Người nằm trên giường chỉ là vỏ xác của hắn. May mà chúng ta đến đúng lúc, gặp hắn vừa mới lột xác, tu 6 chưa đến một nửa bình thường. Nếu không rớt hắn còn tốn sức hơn. Không ngờ còn có chuyện như vậy. Đúng là mở mang kiến thức, nhưng sao trong bụng hắn có rết? Chẳng lẽ hắn tự bỏ vào? Tất nhiên không, có người bỏ rết ba đuôi vào bụng hắn, dùng mứu thịt hắn để nuôi rết. Canh giữ nơi này, một hoạt thi cộng thêm rết ba đuôi. Đó là 2 lớp bảo vệ. Người thường xông vào đều sẽ thành bữa ăn của chúng. Canh giữ cái gì? Ở đây đâu có gì. Câu trả lời ở căn phòng kia. Nói xong Tiểu Ca bước tới mở cửa phòng trong, rồi đi vào. Sau cửa là một phòng nhỏ, bên trong trống trơn, chỉ có một cái giếng. Tiểu Ca đứng cạnh miệng giếng, lập tức cảm thấy gió lạnh thổi lên. Bên dưới là gì? Kẻ chúng ta tìm có lẽ ở dưới đó. Tôi cần các anh giúp, nhưng dưới đó chắc chắn nguy hiểm. Tôi không thể đảm bảo an toàn. Ai không muốn mạo hiểm thì ở trên chờ tôi. Đây là vụ của tôi. Dù nguy hiểm tôi cũng xuống. Tiểu sư đệ, tôi không phải người nhà cậu. Việc nguy hiểm thế này nếu không có lợi. Sau khi xong việc, tôi giúp cậu đòi 3 vạn thù lao. Hi có tiền là được. Tôi làm, tôi cũng xuống. Tôi cũng muốn 3 vạn, cậu tránh ra. Không tiền thì khỏi xuống. Chuyện này không liên quan tới cậu. Cậu không cần mạo hiểm, cứ ở trên canh giữ. Nếu gặp quỷ hồn thì dùng cái này đâm nó. Yên tâm, nếu có quỷ tới tôi xử nó. Cậu cũng không cần liều mạng. Đánh không lại thì chạy. Nhớ hét vào miệng giếng, chúng nhắm vào tôi. Nói xong 3 người lần lượt nhảy xuống giếng. Dưới giếng là một hang động ngoằn ngoèo, chỉ đủ 2 người đi song song. Nhưng vừa đi vài bước, đã nghe tiếng bước chân phía sau. Tiểu Ca quay đầu nhìn, phát hiện Trần Vũ cũng theo xuống. Không phải cậu không xuống sao? Tôi không có 3 vạn cho cậu đâu. Hi đâu thể thật sự đòi 3 vạn. Đến lúc đó cho chút là được. Trong lúc nói chuyện mấy người đã ra khỏi hang, đến một thung lũng. Nhưng vừa vào thung lũng, Tiểu Ca hít một hơi lạnh. Chỉ thấy trong thung lũng nằm hơn trăm thi thể mọc lông xanh khắp người. Chân hướng ra ngoài, đầu hướng vào trong, bao quanh một cỗ quan tài thành vòng lớn. 9 con suối nhỏ ở gần hợp lại thành một đầm nước, phía trên còn phủ đầy hắc khí. Trời ơi, sao mấy xác chất này không thối rữa? Đó là mao cương, cũng gọi là thi linh, cấp bậc kém thi ma một bậc. Nhiều cương thi lông xanh như vậy tôi cũng lần đầu thấy. Hôm nay em là phải đại chiến rồi. Bọn chúng bây giờ đã tỉnh chưa? Sao không động đậy, không tỉnh à? Chúng bị định hồn, đi tới trước mặt cũng không tỉnh, nhưng lát nữa sẽ khác. Đi thôi, qua trước xem thử. Cô cùng Tiểu Ca bước nhanh tới, đến bên mép đầm, rồi ngồi xuống quan sát. Tiểu Trương, dưới này không phải có thủy thi chứ? Nếu thật là thủy thi thì dễ xử. Sư huynh cũng học phong thủy, có nhìn ra thế cục này không? Từ khi vào thung lũng, tôi vẫn luôn quan sát phong thủy nơi này. Nếu tôi đoán không sai, đây chính là Cửu Âm Liên Hoàn cục trong truyền thuyết. Đúng vậy, 9 dòng suối tụ thành đầm, tượng trưng Cửu Âm Liên Hoàn. Nơi này thành âm tụ địa. Những cương thi bị định hồn, âm khí tu luyện sẽ theo nước đầm truyền vào quan tài kia. Hơn nữa cô quan tài này không đơn giản, được làm hoàn toàn từ âm trầm mộc. Âm trầm mộc thì sao? Không phải rất thường thấy à? Cậu hiểu gì chứ? Âm trầm mộc nhân gian dùng thật ra là dương trầm mộc. Âm trầm mộc thật mọc ở quỷ vực, có tác dụng tụ âm. Dùng âm trầm mộc làm quan tài, người trong hấp thu âm khí sẽ nhanh gấp mấy lần. Ai có bản lĩnh lớn vậy, tìm được âm trầm mộc làm quan tài, còn bày Cửu Âm Liên Hoàn cục? Chẳng lẽ là một quỷ vương? Tiểu sư đệ, nếu thật vậy, chúng ta em không đánh nổi. Để tiêu diệt ác quỷ trong quỷ lâu, Pháp sư dẫn mọi người tới bãi tha ma tìm thi thể của hắn. Không ngờ vừa tới đã gặp Bách Thi Cương. Tiểu thần côn bày trận lớn vậy. Ngươi nói người trong quan tài là ai? Con phải hỏi sao? Chắc chắn là nữ sinh Phùng Thành Vũ. Không thể nào, cô ta không phải đã thành quỷ, vì hồn phách cô ta bị ép trong quỷ sao? Một khi phong ấn phá, hồn trở về xác, cô ta sẽ thành quỷ thi. Đến lúc đó vừa là thi vương vừa là quỷ thủ, lợi hại cỡ nào tự tưởng tượng. May là chúng ta phát hiện sớm,
bây giờ vẫn còn xử lý được. Tiểu ca lấy ra vài lá cờ nhỏ, cắm quanh quan tài một vòng. Làm xong, anh lại lấy ra một cái bát sứ, cắn rách đầu lưỡi, nhổ mứ vào trong, khiến Lão Quách nhìn mà nhíu mày. Trong lòng bắt đầu muốn rút lui. Mứ đầu lưỡi là pháp sư dùng để giữ mạng, chỉ dùng lúc nguy cấp. Xem ra chuyện này khá nghiêm trọng. Vì 3 vạn mà mất mạng, thật không đáng chút nào. Sư huynh mang theo đinh đồng 7 tấc chưa? À, đinh đồng thì nhiều. Biết hôm nay cậu làm việc, tôi mang thêm. Muốn làm đồng tử cho tôi thì phải có chuẩn bị. Mấy thứ kỳ quái này tôi biết kiếm đâu. Đến lúc này rồi, còn tâm trí đùa giỡn. Trong lúc nói chuyện, Tiểu ca và Lão Quách đã dán phủ lên từng cây đinh đồng, mỗi cây cách nhau 8 thước, lần lượt đóng xuống đất. Tổng cộng đóng 38 cây, từng đôi đối diện, tạo thành con đường dài khoảng 10 mét. Ngũ tinh âm dương đạo, đây là trận pháp bí truyền của Huyền Thanh Sơn, chỉ pháp lực cấp thiên sư mới thi triển được. Xem ra sư đệ đã ra tay thật rồi. Lát nữa bọn cương thi lông xanh tỉnh lại sẽ lao vào âm dương đạo. Trận pháp sẽ làm suy yếu tu sáu của chúng. Các người đứng trong âm dương đạo mà đánh. Tóm lại đừng để chúng xông vào ngũ hành khí. Tiểu Trương, đừng đùa. Bọn tôi đánh cương thi thế nào? Tây không à? Dùng cái này rớt cương thi, đâm mạnh vào trán hoặc mắt. Cái này nhìn quen quá. Không phải hôm trước cậu dùng đối phó quỷ anh sao? Đúng vậy, đinh diệt linh của Huyền Thanh Sơn, dùng rớt cương thi lông xanh, một phát là trúng. Tiểu ca liếc Lão Quách một cái, chưa kịp nói, Lão Quách đã rút ra một khẩu súng. Tôi dùng cái này. Cậu lấy súng ở đâu ra? Tạ Vũ Tình theo bản năng nghề nghiệp lên tiếng hỏi. Lão Quách đành giải thích. Đây là súng giả bắn đạn chu sa, chuyên dùng đối phó quỷ yếu cương thi. Trần Vũ thấy hai người đều có vũ khí, mà mình chẳng có gì, liền ngơ ngác. Tiểu Trương, tôi dùng gì? Dùng cái này đi, hiệu quả cũng khá. Tiểu Trương, cậu đùa à? Một người có súng, một người có đinh diệt linh, còn tôi chỉ có kiếm gỗ. Không thể cho tôi thứ mạnh hơn sao? Mạnh hơn cậu không dùng được. Cứ vậy đi. Nói xong Tiểu ca bước vào ngũ hành khí, đi tới trước quan tài. Tôi mở nắp đây. Thanh trừ âm khí trong cơ thể hắn khoảng 20 phút. Trong thời gian đó tôi không thể di chuyển. Các người phải cầm cự 20 phút. Nếu không làm được thì sao? Không làm được tôi sẽ chớt. Các người cũng chớt. Vừa nói xong, Tiểu ca đã đưa tay mở nắp quan tài. 4 người cùng cúi nhìn vào trong. Nhưng Tạ Vũ Tình chỉ liếc một cái, liền hét lên. Đúng là cô ta. Lúc này nằm trong quan tài chính là nữ quỷ trong quỷ lâu, Phùng Thanh Vũ, nhưng quỷ dị là từ cổ trở xuống. Da và thịt toàn thân đều trong suốt, nhìn mà tê cả da đầu. Sao lại như vậy? Cô ta đang luyện hóa thân xác. Nếu đầu cũng trở nên trong suốt thì cô ta thật sự thành thi vương. Khi đó quỷ hồn nhập thể thành quỷ thi, gần như vô địch. Được rồi, đừng nhìn nữa. Tôi bắt đầu làm pháp. Các người đi chuẩn bị đi. Tiểu ca trực tiếp kết ấn bằng 2 tay. Một luồng khí từ người tỏa ra, bao phủ thi thể trong quan tài, bắt đầu hóa giải âm khí trong người. Sự cân bằng của cửu âm liên hoàn cục cũng bị phá vỡ ngay lúc đó. Hơn trăm cương thi đang ngủ lần lượt tỉnh dậy, ồ ạt lao vào âm dương đạo. Sao nhiều thế? Giống Resident Evil. Bình tĩnh lại. Dù chúng đông, nhưng âm dương đạo hẹp, tối đa chỉ 2 con đi song song. 3 người chúng ta giữ được. Mọi người liều thôi, đánh xong về chia tiền. Quách sư huynh nói đúng, liều thôi. Nghe nói có tiền chia, Trần Vũ lập tức hăng hái, tiến lên sắn tay áo đầy hung hăng. Nhưng Lão Quách lại lùi ra sau. Đến rồi đấy, lên đi lên đi. Quách sư huynh nói khí thế như vậy, hóa ra để mình tôi liều mạng. Hề đạn súng tôi ít, để dành bắn yểm trợ cho các cậu. Đang nói thì 2 con cương thi đầu tiên đã bước lên âm dương đạo, đến trước mặt Trần Vũ. Nhưng kiếm gỗ trong tay hắn đâm vào người cương thi, chỉ cắm vào chút đầu kiếm, hoàn toàn không làm gì được nó. Cậu đâm vào thân làm gì? Da thịt cương thi dày lắm, sao đâm thủng được? Đâm vào hốc mắt, đâm vào miệng, đâm vào lỗ mũi. Nếu nó quay lưng thì đâm vào hậu môn nó, để tàn bạo vậy. Trần Vũ lau mồ hôi, rồi lại giơ kiếm gỗ lên, nhắm chuẩn một kiếm đâm vào mắt cương thi. Lập tức phột một tiếng, cương thi ngã xuống, rồi nhanh chóng hóa thành miếu loãng. Hóa ra rớt cương thi đã vậy. Trần Vũ càng thêm phấn khích, vung kiếm đâm tiếp vào mắt con cương thi bên cạnh. Nhờ 3 người phối hợp ăn ý, chẳng bao lâu đã có mấy chục con cương thi chớt dưới tay họ. Nhưng đúng lúc họ vừa thả lỏng, đột nhiên có một bóng đen đạp lên đầu đám cương thi, lao vào âm dương đạo, chạy thẳng về phía Tiểu ca. Không ổn, tiểu sư đệ không thể động, không thể để nó qua tình thế khẩn cấp. Lão Quách rút kiếm gỗ lao tới, đâm một kiếm vào quỷ á.
lại dám ra tay với nó. Quỷ oa lập tức phản kích. Bàn tay nhỏ vỗ vào ngực Lão Quách, lập tức đánh bay ông ra xa. Máu tươi phun ra. Quách sư huynh, anh không sao chứ? Tôi không sao, mau cứu tiểu sư đệ. Trần Vũ quay đầu nhìn, thấy quỷ oa đã chạy tới cạnh quan tài. Biết mình không đuổi kịp, liền tuyệt vọng bắn một phát. Bùm một tiếng, quỷ oa bị bắn văng ra, lăn mấy vòng trên đất. Đôi mắt đỏ mứ nhìn chằm chằm Trần Vũ. Địch thần thật. Tôi bắn chuẩn vậy sao? Khi Trần Vũ còn đang kinh ngạc, đột nhiên có một bàn tay vỗ lên vai hắn từ phía sau. Sau đó vang lên giọng nữ lạnh lẽo. Tiếng súng vừa rồi là cậu bắn à? Trần Vũ quay đầu lại, thấy một cô gái lạnh lùng đứng phía sau mình. Vừa rồi phát súng là cậu bắn? Không thì ai nữa? Pháp sư đang thi pháp siêu độ, bất ngờ bị tập kích. Đúng lúc nguy cấp, một cô gái xuất hiện. Tiểu Trương, cuối cùng cậu cũng ra rồi. Lúc này suýt dạ trước tôi, còn tưởng cậu chết rồi chứ. Tiểu Trương, trước khi siêu độ nữ sinh đó, sao không phong bọn chúng lại? Bọn tôi ở đây khổ sở đánh nửa ngày, suýt bị cương thi cắn chết. Đám cương thi này liên kết với âm khí nữ thi, chỉ có thể xử lý một bên. Nếu tôi phong bọn chúng, nữ thi sẽ tỉnh lại. Ý cậu là cô ta còn khó đối phó hơn trăm cương thi này. Đương nhiên số nhiều có ích gì, thực lực hoàn toàn khác cấp. Nói rồi Tiểu Ca quay nhìn phía quỷ á, thấy mỹ nữ áo đen vẫn đang giao chiến, không khỏi nhíu mày hỏi cô ta là ai. Pháp lực mạnh vậy, cô ấy là thông linh sư Duệ Lãnh Ngọc. Sư huynh, cậu tạm thời chưa chết chứ? Chưa lấy được tiền của cậu? Chưa chết được. Nói rồi Tiểu Ca rút Thất Tinh Long Tuyển kiếm, lao về phía mỹ nữ áo đen. Thấy vậy quỷ á lập tức sững lại, biết mình tuyệt không phải đối thủ khi hai người liên thủ, lập tức quay người bỏ chạy. Nhưng chưa đi được mấy bước đã bị con cóc của Tiểu Ca đánh thành tro bụi. Lão Quách thấy không còn uy hiếp, lúc này cũng tập tễnh đi tới. Để tôi chính thức giới thiệu, đây là tiểu thư Duệ Lãnh Ngọc thông linh sư. Còn đây là tiểu sư đệ Trương Thiệu Dương của tôi, đệ tử nội môn duy nhất của Huyền Thanh Sơn. Thiên sư hàng thật giá thật, cảm ơn đã giúp. Mục đích cô bày ngũ hành kỳ là muốn dẫn con nữ quỷ đó tới. Không sai, tôi độ hóa thi thể hắn chắc chắn cảm nhận được. Vốn định dụ hắn tới chém tan khí phách, nhưng không biết vì sao hắn không tới. Cô định xử lý thi thể hắn thế nào? Chỉ có thể đưa ra ngoài trước. Nếu lấy được sinh thần bát tự của hắn, có cả giờ sinh, tôi có cách triệu hồn phách hắn tới. Cách này cũng không tệ. Hồn phách hắn nhập vào thân, dù khó tránh một trận đại chiến, nhưng vẫn tốt hơn xuống âm phủ tìm hắn. Có hứng hợp tác không? Tôi có thể giúp cô đòi một khoản thù lao, ít nhất 5 vạn. Cố Thìn năm, mùng 4 tháng 4, giờ Sửu 1 khắc. Gì cơ? Sinh thần bát tự của hắn? Phùng Thanh Vũ sao? Sao cậu biết sinh thần bát tự của hắn? Còn rõ cả giờ sinh vậy? Chuyện này phải nói từ đâu? Năm đó người Đào Quốc xây bệnh viện quân sự này là để che giấu hai công trình bên dưới, khâu quân giới và hầm trú ẩn. Nhưng khi thi công, họ đào trúng một cổ mộ nghìn năm. Không ngờ trong mộ còn có một thi vương. Đào trúng thi vương dưới vùng trũng. Đám người Đào Quốc này đúng là trúng số độc. Ai nói không? Lúc đó thi vương rất sạch toàn bộ công binh. Người Đào Quốc hết cách, đánh khắp nơi bắt pháp sư, đưa xuống rồi đối phó thi vương. Liên tiếp 7 pháp sư đều bị thi vương rớt. Cho tới khi thải gia của tôi vào, không ngờ thuật thông linh của Duệ Lãnh Ngọc lại là gia truyền. Khi đó thi vương tùy rớt mấy pháp sư trước, nhưng bản thân cũng trọng thương. Nhưng thải gia không phong ấn hắn. Thi vương vì khí tiết dân tộc, lấy cớ siêu độ vong hồn, dựa theo địa hình bên dưới, bố trí một trận bách quỷ triều âm, tụ hết hồn phách người chết trong trận. Cô là pháp sư, chắc cô hiểu mục đích hắn làm vậy. Trận bách quỷ triều âm này tụ âm khí vào một chỗ, quỷ hồn không thể thoát ra. Người sống trong tòa nhà này bao nhiêu sẽ chết bấy nhiêu. Thái gia họ Lý muốn lợi dụng vong linh chết trong kho quân giới, thông qua trận pháp truyền vào bệnh viện quân sự, rất sạch toàn bộ quỷ Đảo Quốc. Không sai, nhưng cuối cùng vẫn xảy ra biến cố. Thái gia tôi vừa bố trí xong trận pháp, trong cổ mộ liền lao ra một tà linh quỷ ảnh. Trùng hợp đúng lúc Phùng Thanh Vũ khi đó đang bị nhiều lính Đảo Quốc làm nhục. Ngay lúc sắp chết, tà linh kia đột phá trận pháp, để quỷ khí bị áp chế xông vào thân cô ta, khiến cô ta trở thành quỷ thủ. Nói vậy tà linh quỷ ảnh kia là có mưu tính. Sau đó tòa nhà bệnh viện được Trung Quốc tiếp quản, mọi thi thể đều bị chôn ở Ký Vân Sơn. Sau đó quỷ ảnh đào thi thể chuyển vào Sơn Cốc.
bày thành cửu âm liên hoàn cục. Đợi hồn phách và thi thân của Phùng Thành Vũ đều tu luyện tới đỉnh, hợp thể thành quỷ mẫu La Sát. Ngắt lời chút, quỷ mẫu La Sát là gì? Hình thái tiến hóa cuối của quỷ thi. Chỉ nữ nhân ngũ hành thuộc bộ mới có cơ hội luyện thành, vài trăm năm mới xuất hiện một. Phùng Thành Vũ vừa khớp điều kiện, lại gặp đại thời cơ, nếu thật tu thành quỷ mẫu La Sát thì rắc rối to rồi. Sư phụ tôi đến cũng không chịu nổi, tiếp tục nói đi. Sau đó thái gia tôi lên Ngũ Châu Sơn, mời Pháp Sư Trình Vũ tới đại chiến với chúng. Phong ấn âm triều, đồng thời phong ấn tam hồn nguyên thần của Phùng Thành Vũ bên dưới. Đến nay vẫn không ra được, vậy mục đích quỷ ảnh làm thế rốt cuộc là gì? Khiến Phùng Thành Vũ mạnh lên, để hắn sử dụng, còn dùng làm gì tôi cũng không rõ. Vì quỷ ảnh đã chốt rồi. Hả, chốt rồi? Bị Pháp Sư Trình Vân diệt sao? Không phải. Nói ra thì Pháp Sư Trình Vân cũng thật lợi hại. Một người đấu hai, thiêu đốt thân xác bày kim cang phục ma ấn, ép Phùng Thành Vũ đánh vào âm triều, đồng thời trọng thương quỷ ảnh dưỡng thương mấy chục năm mới khôi phục tu 6, thả Phùng Thành Vũ ra, kết quả cũng xui xẻo. Vừa ra đã gặp Đạo Phong vừa xuống núi. Lại một trận đại chiến, quỷ ảnh bị Đạo Phong tiêu diệt, tà linh này đúng là số khổ. Toàn bị người ta đánh, dưỡng thương mấy chục năm, vừa ló mặt đã bị đánh chết. Ha ha, đáng đời. Sao sư huynh tôi không diệt luôn Phùng Thành Vũ? Diệt được quỷ ảnh đã rất giỏi rồi. Cậu nghĩ Đạo Phong mạnh đến đâu? Không phải mạnh lắm. Anh ta chỉ hơn tôi vài tuổi, mạnh hơn tôi một chút. Vậy thì đúng rồi, trận chiến năm đó thái gia tôi cũng tham gia. Hai bên 2 đấu 2, cuối cùng quỷ ảnh bị diệt. Thái gia tôi và Đạo Phong cũng trọng thương. Sau khi Đạo Phong phong ấn lại Phùng Thành Vũ vào âm triều, thì đi Tây Xuyên, từ đó không quay lại. Ra vậy, Đạo Phong và Phùng Thành Vũ từng có một trận đại chiến. Bảo sao lần trước tôi gặp Phùng Thành Vũ, câu đầu tiên hắn hỏi là Đạo Phong ở đâu. Chắc muốn đấu lại một trận để báo thù bị phong ấn năm đó. Tiểu ca mơ hồ nghĩ hình như có gì đó không đúng, nhưng không có thời gian suy nghĩ, liền hỏi: cô biết sư huynh tôi tới Tây Xuyên làm gì không? Không biết, tôi từng đến Tây Xuyên tìm anh ấy nhiều lần, nhưng đều không thấy, hình như anh ấy mất tích hẳn rồi. Thôi hỏi cũng vô ích. Vậy thái gia cô thì sao? Sau đó thế nào? Thái gia tôi sau khi bị người Đảo Quốc lợi dụng xong đã bị họ sát hại, nhưng trước khi chết, ông ấy đã truyền lại một vài manh mối về quỷ lâu. Manh mối gì? Là phong ấn của khu ký túc xá không chỉ một, mà là 2. Gì có 2 cái? Đúng, một cái ở tòa ký túc xá, còn lối kia ở dưới tháp nước đối diện ký túc xá. Bên dưới có đường thông vào kho quân giới. Năm đó, trước khi Pháp Sư Trình Vân phong ấn lối ra ký túc xá, đã dùng Đạt Ma Thiền Trượng phong ấn nơi này. Bọn Đảo Quốc cũng khá khôn, biết làm thêm một lối để tránh bị bắt gọn một lần. Đáng tiếc lại mời nhầm thái gia cô, kho quân giới chưa kịp dùng đã chết nhiều người vậy. Thái gia cô thật lợi hại. Tôi nói cho cậu biết chuyện này không phải để cậu nịnh, nhưng đề nghị vừa rồi của cậu cũng không tệ. Dùng định hồn thuật của Huyền Thanh Sơn cưỡng ép triệu hồn Phùng Thành Vũ, đấu pháp với hắn trên mặt đất. Nhưng có một vấn đề, trong âm triều có rất nhiều lệ quỷ tà linh. Tôi sợ khi phong ấn mở ra chúng ta không kịp ứng phó, để chúng chạy khỏi ký túc xá thì rắc rối lớn. Ý cô là muốn chúng tôi đi vào từ lối dưới này? Đúng, lối dưới chắc khá hẹp, dễ bày trận. Cậu là đệ tử Huyền Thanh Sơn, việc này cậu giỏi nhất. Đến lúc đó cậu bày trận trong đường hầm, sau khi mở phong ấn, đưa toàn bộ lệ quỷ vào trong trận pháp. Như vậy sẽ dễ đối phó hơn nhiều. Ý tưởng không tệ, nhưng tôi phải xem địa hình mới quyết định dùng trận gì. Địa điểm đã nói rồi, cậu tự đi xem đi. Cô không đi sao? Không, tôi còn việc quan trọng hơn. Hơn nữa chuyện này là do thái gia tôi chuyển lại. Tôi cũng chưa từng xuống, nhưng đừng trách tôi không nhắc. Trước kia cha tôi từng xuống một lần, nói bên dưới có một huyết trì, trong đó không biết giam thứ tà ác gì. Ông ấy không dám vào, thì có gì đâu. Thi vương hay lệ quỷ, đến Phùng Thành Vũ tôi còn không sợ, còn sợ nó sao? Cha tôi năm đó pháp lực cũng rất mạnh, ông ấy còn không dám xuống, chắc chắn không phải thứ bình thường. Cậu đừng chết ở dưới là được, đến lúc đó chẳng ai nhặt xác cho cậu. Yên tâm, tôi đi ngay bây giờ. Tôi muốn xem thử thứ trong đó lợi hại đến đâu. Anh để diệt lệ quỷ trong quỷ lâu của trường, Pháp Sư tới đường hầm dẫn tới ổ lệ quỷ. Không ngờ vừa vào đã gặp 4 con lệ quỷ đang tụ quanh một hồ nước, lẩm bẩm gì đó. Các ngươi ở đây làm gì? Sao không tới âm ty báo danh? Bẩm đại Pháp Sư, chúng tôi là quỷ chớt oan, ở dương gian còn ân oán chưa dứt, nên mới cả gan ở lại nhân gian. Nơi này không thấy ánh mặt trời, chúng tôi tạm trú ở đây, xin Pháp Sư khai ân. Dương gian đâu phải nơi các ngươi ở, mau đi âm ty báo danh, không thì ta diệt các ngươi. Vâng, chúng tôi đi ngay.
Nói xong Tiểu ca đã ném ra một đạo dẫn hồn phù. 4 con quỷ không dám chống cự, lần lượt nhập vào linh phủ bay ra cửa hang, rồi biến mất không dấu vết. Tiểu thần cô lúc nãy trông ngươi ai thật. Nhưng mà, sao ngươi không hỏi họ tình hình nơi này? Chúng chỉ là quỷ mới chớt, biết được gì. Hơn nữa nơi này cũng không có âm khí, còn xa âm chiều lắm. Vậy giờ làm sao? Ngoài cánh cửa nhỏ chúng ta vào, nơi này đã không còn bất kỳ lối ra vào nào khác. Âm đạo ở ngay dưới. Sao ngươi biết? Lẽ nào đây là huyết trì? Nhưng đâu thấy mứu. Tiểu ca không nói gì, mà trực tiếp rút kiếm gỗ cắm vào nước. Chỉ nghe xì một tiếng, chỗ kiếm đào đâm vào bỗng sôi lên như nước sôi, bắn ra những bọt nước đỏ mứu. Trời ơi, sao nước lại đỏ thế? Đây là mứu người. Cả hồ đều là mứu người. Tiểu thần côn đừng dọa ta. Dọa ngươi làm gì? Trên mặt huyết trì có phủ một lớp dầu, nên không ngửi thấy mùi hôi. Vậy giờ làm sao? Nhiều mứu thế này, chúng ta sống sao được? Sư huynh anh có vôi sống không? Có. Sư đệ yên tâm, cậu cần bao nhiêu? Tiểu Trương trước giờ chưa thấy cậu dùng vôi. Sao lần này lại dùng? Vôi không có tác dụng với quỷ, đối với cương thi cũng không mạnh, nhưng yêu quái rất sợ vôi. Gì cơ, yêu quái còn mạnh hơn quỷ với cương thi sao? Mạnh hơn cương thi, ít nhất cũng thông minh hơn. Thủ đoạn tấn công cũng đa dạng, tốc độ rất nhanh, khó đối phó. Nói xong, Tiểu ca đã đổ vôi sống xuống hồ. Vôi vừa chạm nước lập tức sôi lên, bốc lên từng làn khói trắng. Làm xong những việc này, Tiểu ca lập tức rút ra một kiếm, đứng bên cạnh huyết trì nghiêm trận chờ đợi. Tiểu Trương, sao không dùng Thất Tinh Long Tuyển kiếm? Thanh đó chẳng phải lợi hại hơn sao? Bảo kiếm không thể tùy tiện rời vỏ, bình thường phải giữ hư linh, đến lúc then chốt mới phát huy uy lực. Anh cứ ngoan ngoãn đường đó đi, đừng nhiều lời nữa. Theo thời gian từng giây trôi qua, con quái vật ẩn bên trong cuối cùng cũng không chịu nổi. Chỉ nghe vù một tiếng, một con quái vật toàn thân phát ánh lục quang đột nhiên từ trong hồ nước nhảy vọt ra. Cái gì vậy? Quái vật gì thế? Tôi cũng chưa từng thấy, nhưng thứ này chắc chắn là yêu vật, mặc kệ nó. Chỉ thấy Tiểu ca phi thân lao tới, trực tiếp một kiếm đâm vào thân yêu vật. Nhưng điều khiến hắn kinh ngạc là lục kiếm đâm lên người quái vật chỉ để lại một vết kiếm, không thể làm hại nó chút nào. Tiểu Trương ngược lại bị nó vỗ một trường đánh bay. Lúc này Trần Vũ và Lão Quách cũng gia nhập chiến cục, cùng nó giao chiến. Nhưng con quái lông xanh này sức mạnh như trâu, một kiếm chém lên người nó, gần như không gây ra thương tổn gì, rất nhanh liền rơi vào thế hạ phong. Tình thế lập tức trở nên cực kỳ nguy hiểm. Mà lúc này Tiểu ca cũng không nhàn rỗi, luôn chăm chú quan sát chiến trường, tìm kiếm sơ hở của con quái vật. Sơ hở của con quái lông xanh này rốt cuộc ở đâu? Phàm là yêu vật ắt có sơ hở. Tiểu thần côn, tôi biết rồi. Đây là Hà Đồng, nhất định là Hà Đồng. Hà Đồng gì cơ? Trước đây tôi từng xem một bộ phim, trong đó nói Hà Đồng trông gần giống thế này. Miệng nhọn, chân có màng, sống trong nước. Đúng rồi, chính là Hà Đồng, một trong những yêu quái nổi tiếng nhất của đảo quốc. Mình cứ nghĩ tới yêu quái truyền thống Hoa Quốc, lại quên nơi này do người đảo quốc xây. Chúng đem yêu quái của đảo quốc tới trấn giữ, hoàn toàn hợp tình hợp lý. Nghĩ đến đây, Tiểu ca cố gắng nhớ lại ghi chép về Hà Đồng. Thứ này trên đầu có hố sâu, bên trong chứa trọng thủy, sức mạnh như trâu. Truyền thuyết chỉ cần làm cạn nước trên đầu nó, Hà Đồng sẽ mất sức. Biết được nhược điểm của Hà Đồng, Tiểu ca vội vàng hô lên sư huynh. Thứ này là Hà Đồng, nhìn chân của nó, phần còn lại giao cho tôi. Được rồi, súc sinh, xem kiếm pháp để Lăng Huyền Thanh Sơn của ta. Hoa Lạc vung mạnh một kiếm trong tay, chuyên công kích hạ bàn của Hà Đồng, lập tức đánh Hà Đồng liên tục lùi lại. Trần Vũ thấy Lão Quách đánh sướng tay như vậy, tinh thần hiếu chiến bị kích thích, nhân cơ hội ôm chặt hai chân của Hà Đồng. Lão Quách, chém mạnh đi. Bị hai người cuốn chặt, Hà Đồng lập tức nổi giận, lập tức cúi xuống bóp cổ Trần Vũ. Hà Đồng cúi người lộ ra hồ nước trên đỉnh đầu. Tiểu ca biết cơ hội đã tới, lập tức rút ra diệt linh châm phi thân xông tới, đâm thẳng vào hồ nước trên đỉnh đầu nó, lập tức phun ra một dòng hắc thủy tanh hôi. Mệnh môn của Hà Đồng bị phá, thân thể rất nhanh mềm nhũn, nhanh chóng mất đi sinh cơ. Thế nào, mọi người không sao chứ? Không vấn đề gì lớn. Vậy tiếp theo làm sao? Huyết trì này còn quái vật nữa không? Chắc là không còn, chỉ cần rút hết nước bên trong là có thể xuống. Sau nỗ lực không ngừng của mọi người, cuối cùng cũng rút hết mứu trong huyết trì, lộ ra một cửa hang đen kịt. Bây giờ xuống luôn sao? Đúng, xuống ngay bây giờ. Tránh đêm dài lắm mộng. Các anh cứ ở đây chờ đi. Hôm nay chỉ xuống xem địa hình, một mình tôi xuống là được. Tôi cũng muốn đi, để về còn có cái mà báo nữa. Được thôi, nhưng xuống dưới phải nghe tôi, không được tự ý hành động. Vừa nói xong hai người đã nhảy vào cửa động, đi tới một mật đạo. Nhưng vừa mới xuống, đã có vài bóng xám lao về phía họ. Không ngờ còn có âm phách sát.
Đó là thứ gì? Một loại tà linh. Phong ấn pháp khí ở đây chỉ có thể phong bế quỷ yếu cương thi. Tà linh là vật hóa sinh. Phong ấn pháp khí không có tác dụng với chúng, vậy cũng phải xem là đối với ai. Đối với tôi chúng chỉ là pháo hôi. Này này, Tiểu ca trực tiếp rút ra một lá phù lục ném đi. Trong lúc hai bên va chạm, phù lục bỗng bộc phát một luồng tinh quang, lập tức đánh mấy con âm phách sát thành tro bụi. Hừ, tà linh nhỏ bé cũng dám làm cản trước mặt ta. Tôi không hiểu. Những âm phách sát này đã không sợ phong ấn, sao lại không ra ngoài hại người? Chúng thuộc loại âm sinh tà linh, do âm khí của âm sao hóa thành, chỉ có thể lang thang gần âm sao, vượt quá phạm sáu này. Không cần ai ra tay, chúng cũng tự tiêu tán. Đi thôi, vừa nói xong, hai người đã rời khỏi mật đạo, đi vào một mật thất, nhưng vừa bước vào, họ đã thấy một cây thiền trượng phát ra lấy chính nó làm trung tâm, tạo thành một vòng sáng, ngăn cách cánh cửa sắt phía sau. Xem ra phía sau thiền trượng chính là kho quân giới, cũng là nơi âm sao tồn tại. Nhiệm vụ hoàn thành rồi, chúng ta quay về thôi. Hoa Lạc cùng hắn quay người định rời đi. Đúng lúc đó phía sau họ bỗng vang lên tiếng bước chân. Tiểu ca vội quay đầu, lập tức thấy một cô gái tóc dài xõa vai bước ra. Tạ Vũ Tình vừa thấy gương mặt đối phương, liền kinh hãi kêu lên: Phùng Thanh Vũ. Phùng Thanh Vũ. Pháp sư chỉ vừa đến mật đạo, thăm dò lối vào sao huyệt lệ quỷ, không ngờ lại phát hiện một đám lệ quỷ đang chờ sẵn tại đây. Là người đã rớt Tiểu Á. Tiểu Á mà ngươi nói là con tiểu quỷ đeo yếm đỏ đó sao? Nó đã bị ta một kiếm chém đến hồn phi phách tán. Nghe lời này, trên mặt Phùng Thành Vũ lập tức hiện lên vẻ phẫn nộ. Quanh người nhanh chóng lan ra một luồng hắc khí, ngay cả kim quang của thiền trượng cũng bị ép lui mấy phần. Sao nào, muốn báo thù à? Qua đây rớt ta đi. Tiểu ca tiếp tục khiêu khích. Phùng Thành Vũ trước mặt hắn hiện giờ chỉ còn thất phách, dựa vào bảo kiếm trong tay, kết hợp với trận pháp của thiền trượng, chỉ cần hắn dám tới, Tiểu ca có 8 phần nắm chắc trọng thương hắn, đặt nền tảng cho việc đối phó âm sao sau này. Nhưng tâm lý của Phùng Thành Vũ hiển nhiên mạnh hơn hắn tưởng rất nhiều. Đối mặt với lời khiêu khích của Tiểu ca, hoàn toàn không hề dao động. Yên tâm, ta sẽ lấy mạng ngươi báo thù cho Tiểu Á, nhưng không phải bây giờ. Vừa nói hắn đột nhiên giơ tay, trong lòng bàn tay xuất hiện một vòng sáng mờ, phản chiếu ra một gương mặt méo mó, há miệng phát ra từng tiếng rên rỉ thê lương. Người đảo quốc à, ha ha, kẻ thù của ta đều có kết cục như thế. Quỷ sa trận của ta tuy không bằng 18 tầng địa ngục, nhưng cũng tuyệt đối không dễ chịu. 70 năm rồi, bọn chúng không lúc nào không chịu nỗi đau luyện hồn. Ta biết quá khứ của ngươi, mệnh ngươi rất khổ, nhưng chuyện đã xảy ra không thể thay đổi. Chỉ cần ngươi buông bỏ chấp niệm, ta có thể siêu độ cho ngươi, thậm chí đích thân đưa ngươi đi gặp Chuyển Luân Vương, cho ngươi lập tức luân hồi. 10 năm trước Đạo Phong cũng nói với ta như vậy, bảo ta đợi hắn, nhưng ta đợi đến hôm nay vẫn không thấy hắn tới. Hắn đã lừa ta, hóa ra là mình đoán sai. Phùng Thành Vũ từng nhắc với hắn, Đạo Phong không phải đến tìm hắn đấu pháp, mà là chờ hắn tới thực hiện lời hứa. Xem ra giữa sư huynh và Phùng Thành Vũ thật sự có chuyện. Ta đã bị hai người đàn ông lừa gạt, ta sẽ không tin bất kỳ ai nữa. Nếu ngươi thua, nơi này sẽ là chỗ chôn thân của ngươi, ta sẽ nhốt ngươi ở đây mãi mãi. Nói xong thân ảnh của hắn dần dần nhạt đi, từ từ biến mất. Lúc này Tiểu ca trong lòng đầy tâm sự, nhớ lại những lời hắn vừa nói. Thiệu Dương, cậu đang nghĩ gì vậy? Sao không gọi tôi là tiểu thần côn nữa? Cậu còn tâm trạng đùa à? Những lời Phùng Thành Vũ vừa nói cậu không nghe sao? Cậu không sợ à? Những lệ quỷ tôi từng diệt, có con nào không muốn bắt tôi lại? Ngày ngày thi triển 10 đại cực hình, nhưng Phùng Thành Vũ rất lợi hại. Chẳng lẽ cậu còn nắm chắc đối phó hắn? Không nắm chắc. Vậy sao cậu không có vẻ gì lo lắng? Việc binh đến tướng đỡ, nước đến đất ngăn, đối với trận chiến còn chưa xảy ra, tôi chưa từng cho phép mình phải lo lắng, hiểu chưa? Hơn nữa, người ta muốn nhốt là tôi, đâu phải nhốt cậu. Cậu căng thẳng làm gì? Hừ, ai căng thẳng chứ? Vậy tiếp theo làm sao? Trước hết ra ngoài rồi tìm Thụy Lãnh Ngọc bàn bạc. Nếu không có vấn đề thì chuẩn bị quyết chiến. Trong lúc nói chuyện, Tiểu ca đã cùng mọi người ra khỏi cửa mật đạo. Vừa ra ngoài hắn liền bảo Lão Quách hẹn Thụy Lãnh diện. Rất nhanh mọi người đã gặp nhau tại nơi đã hẹn. Mọi người đều đến đủ rồi, các cậu có gì muốn nói? Các cậu nói trước đi. Nghe vậy, mọi người đều nhìn về phía Thụy Lãnh Ngọc. Ở đây ngoài Tiểu ca, thì hắn là người có quyền phát biểu nhất. Thấy mọi người nhìn mình, Thụy Lãnh Ngọc im lặng một lúc, sau đó nói hôm nay là ngày Tam Dương, thích hợp làm pháp. Công tác chuẩn bị cũng đã xong, chi bằng hôm nay mở phong ấn, quyết đấu một trận, kết thúc chuyện này. Mê mơ tôi đồng ý, nhưng bên dưới rất nguy hiểm. Các cậu đã nghĩ kỹ chưa? Đều muốn xuống sao? Xuống, nhất định phải xuống. Trừ ma vệ đạo là trách nhiệm của chúng ta. Nhớ kỹ, xuống dưới mọi việc đều nghe tôi chỉ huy. Ai không nghe chỉ huy, chốt cũng đáng. Mọi người chia nhau những khẩu diệt hồn thương này đi. Những pháp khí này là cậu tự chế tạo sao? Không phải, tôi quen một vu sư của Long Hoa hội ở Cảng Đảo, có thể xem là nửa sư phụ của tôi. Những pháp khí này đều do ông ấy làm.
Đệ tử Huyền Thanh Sơn các cậu có truyền thừa đạo pháp, căn cơ thâm hậu, những thứ này đương nhiên không cần. Pháp sư dân gian thì khác, phải không ngừng học hỏi, tìm cách cải tiến mới khiến mình mạnh hơn. Hi hi, tôi cũng không lợi hại như cậu nói, tôi khen là Huyền Thanh Sơn. Chứ không phải cậu, tôi chẳng thấy cậu lợi hại ở đâu. Tiểu Trương rất lợi hại. Hôm qua con Hà Đồng đó, chính một mình anh ấy rất chớt. Nếu ngay cả Hà Đồng cũng không đánh nổi, thì còn gọi là đệ tử Huyền Thanh Sơn sao? Nghe vậy, Tiểu ca lập tức cạn lời, nhưng cũng không giải thích. Dù sao hôm nay có rất nhiều cơ hội thi triển pháp thuật, đến lúc đó lộ vài chiêu cho hắn xem, để hắn tâm phục khẩu phục. Mọi người còn vấn đề gì không? Không có thì xuất phát. Nhưng đúng lúc này, điện thoại của Tiểu ca đột nhiên vang lên, lấy ra xem thì là Chu Tĩnh Như gọi tới. Vừa bắt máy, liền nghe giọng Chu Tĩnh Như lo lắng, Thiệu Dương ca, anh đang ở đâu? Em đang bận chút việc. Vậy anh cứ bận trước đi, khi nào xong thì gọi lại cho em. Em có chuyện quan trọng tìm anh. Chuyện gì quan trọng? Ba em hình như bị tà nhập rồi. Vốn dĩ hắn không tin, nhưng bây giờ tình hình ngày càng nghiêm trọng. Tôi nghĩ không biết anh có thể đến xem thử không? Nghiêm trọng lắm sao? Không nguy hiểm đến tính mạng, chỉ là tinh thần suy sụp, lại thường xuyên gặp ác mộng. Thế này đi, bây giờ tôi quả thật có một việc rất quan trọng cần làm. Đợi làm xong tôi sẽ lập tức đến tìm cô. Bảo cha cô cố gắng cầm cự thêm chút. Được rồi, cảm ơn anh Thiệu Dương. Có chuyện gì sao? Có cần đi giải quyết trước không? Không sao, chúng ta xuất phát thôi. Trong thư họa gian mọi người đã mang thi thể của Phùng Thành Vũ xuống mật đạo, một mạch đi tới nơi hôm qua gặp Phùng Thành Vũ. Lát nữa có thể sẽ có tà linh xuất hiện, tôi sẽ đứng canh cho cô. Bắt đầu đi, Tiểu ca thư họa gian đã bày trận pháp, đặt thi thể Phùng Thành Vũ vào trong trận. Sau đó lại lấy ra một đồng tiền 5 để ánh vàng, đặt lên đầu thi thể. Thấy vậy lão Quách lập tức kinh hãi, Điều mẫu đại tiền. Tiểu sư đệ, sư phụ ngay cả điều mẫu đại tiền cũng truyền cho đệ rồi sao? Còn phải nói, 3 tiền định mệnh, trấn hồn định phách, thiên đăng điểm hỏa. Dù là sư vương cũng phải bị vây khốn, khó nói lắm. Một khi hồn phách hắn quay về thân thể, sẽ trở thành quỷ sư Viên Lâm, chỉ còn cách lệ quỷ La Sát một bước. Không phải loại bình thường. Mấy thứ này có khống chế được hắn không? Ta cũng không chắc, đến lúc đó rồi tính. Sau khi sắp xếp thi thể Phùng Thành Vũ xong, Tiểu ca bắt đầu bày trận. Trước tiên hắn lấy ra 7 lư hương, dựa theo độ rộng của thông đạo 7 cách đều thành một hàng, đổ vào nếp nếp, cắm 7 lá cờ nhỏ. Sau đó lại lấy những dải gỗ đã ngâm mực, dùng dây đỏ buộc lên thiền trượng. Nhìn từ xa, 7 sợi dây đỏ chia thông đạo thành những lối giống như làn bơi, mỗi lối nhiều nhất chỉ một người đi qua. Đây chẳng lẽ là bát môn sinh tử đạo trong truyền thuyết? Đúng vậy, chính là bát môn sinh tử đạo. Mượn sức phong ấn của Đạt Ma thuyền trưởng. Trong 8 môn, khai đến hưu đến sinh là cát môn, tử đến kinh đến thương là hung môn, đỗ môn và cảnh môn là trung phẩm. Lát nữa khi phong ấn mở ra, bát môn sinh tử đạo sẽ lập tức kích hoạt, trở thành con đường bắt buộc của lệ quỷ tà linh. Bọn chúng không thể phân biệt 8 môn, sẽ tùy tiện xông vào, chỉ có đi đúng 3 cát môn mới bình an vượt qua. Đi vào tử môn sẽ bị trận pháp công kích. Quỷ quái bình thường sẽ bị tiêu diệt ngay. Quỷ quái bình thường sẽ bị tiêu diệt ngay. Pháp sư chỉ bày một trận đơn giản mà có thể đánh tan nhiều lệ quỷ như vậy sao? Sư đệ, trận pháp này lợi hại thật. Một người giữ ai, vạn người khó qua. Cho dù trong âm triều có bao nhiêu lệ quỷ, cũng có thể từ từ tiêu diệt hết. Cũng không dễ như anh nói đâu. Trận pháp cũng không phải vô địch. Đối phó quỷ tướng cấp bậc kia chỉ có thể làm suy yếu, không thể trực tiếp tiêu diệt. Thành bại mấu chốt vẫn ở chúng ta. Bát môn sinh tử đạo, một trong những bí pháp của Huyền Thanh Sơn. Trận pháp này sát khí quá mạnh, không phân địch ta. Một khi mở ra, bất kể ai bước vào cũng sẽ bị rớt, đúng không? Đúng, Xích quên dặn. Một khi trận pháp mở, dù là người, quỷ hay tà linh, chỉ cần bước vào đều là cứu tử nhất sinh. Ngay cả tôi cũng không chịu nổi, cho nên lát nữa bất kể xảy ra chuyện gì, các người tuyệt đối không được bước vào, nhất định phải nhớ. Ý của cậu là để chúng tôi canh giữ trận này. Vậy còn cậu làm gì? Chị tưởng tôi rảnh à? Tôi phải làm pháp gọi 3 hồn 7 phách của Phùng Thành Vũ. Đến lúc hồn hắn trở về thân xác, tôi sẽ đơn đầu với hắn. Được rồi, cố gắng lên. Ra ngoài chị mời cậu ăn bánh bao thịt. Trong lúc nói chuyện, Tiểu ca đã đi đến bên thi thể Phùng Thành Vũ, dàn lá bùa ghi sinh thần bát tự của hắn, dùng móng tay rạch lòng bàn tay rồi nắm lấy tay hắn, chậm rãi ép mứu của mình truyền vào cơ thể hắn, chảy về phía tâm mạch. Sau khi làm xong, Tiểu ca lập tức cảm ứng được nơi hồn phách của hắn, biết được vị trí của hắn. Tiểu ca lập tức kết ấn bằng 2 tay, thi triển pháp thuật cư hồn mạnh nhất của Huyền Thanh Sơn, muốn cưỡng ép bắt hồn hắn. Lúc này Phùng Thành Vũ đang ở sâu trong quỷ sao, đột nhiên cảm nhận được một lực kéo mạnh mẽ, muốn cưỡng ép kéo hắn ra khỏi quỷ sao, nhưng vừa bị kéo đi chưa xa, hắn bỗng run lên, quanh người bùng ra một luồng quỷ khí lạnh lẽo, cưỡng ép đánh bật thần thức của Tiểu ca.
Sao có thể? Mình đang giữ nhục thân của hắn, lại còn có sinh thần bát tự của hắn, thêm nữa là tiền lệ truy hồn lệnh của Huyền Thanh Sơn. Cho dù là quỷ thủ cũng phải ngoan ngoãn chịu trói. Vậy mà bây giờ hồn phách Phùng Thành Vũ lại thoát ra. Chẳng lẽ tu 6 của hắn đã vượt xa quỷ thủ, đạt đến cấp bậc quỷ khấu rồi sao? Cậu làm cái quỷ gì vậy? Sao còn chưa bắt hồn? Chẳng lẽ muốn bọn tôi rất sạch lệ quỷ trong âm triều sao? Xin lỗi, xảy ra chút sự cố. Kế hoạch anh không được, chỉ có thể dùng kế hoạch B. Trần Vũ, cậu qua đây một chút. Có chuyện tốt gì à? Đúng là chuyện tốt. Cho cậu cơ hội danh chính ngôn thuận làm dê sồm, sờ soạng âu mốc. Càng bì ở càng tốt. Nhanh lên, cậu không đùa chứ? Ai đùa với cậu? Quỷ thi đồng thể. Bất kỳ con quỷ nào cũng cực kỳ coi trọng thi thể của mình, tuyệt đối không cho phép thi thể bị làm nhục. Cho nên, bây giờ cậu phải dùng thủ đoạn hạ lưu nhất để khiêu khích hắn. Tôi không tin hắn có thể nhịn được. Mẹ kiếp, cách này của cậu cũng quá độc ác rồi. He he, nhưng tôi thích. Nào bắt đầu đi. Trong lúc nói chuyện, Trần Vũ đã đi tới bên thi thể. Đúng lúc chuẩn bị ra tay, phía đối diện trận pháp bỗng vang lên một tiếng gầm. Trương Thiệu Dương, cuồng cho ngươi là chính tông Huyền Thanh Sơn, vậy mà dám làm chuyện ông ấy như thế. Ta là pháp sư nhân gian, chức trách là trừ ma. Bất kể dùng biện pháp gì, chỉ cần thành công, ta đều sẽ làm. Các người suốt ngày mắng bọn ta quỷ kế đa đoan. Huyền Thanh Sơn chính tông các người chẳng phải cũng dùng thủ đoạn hạ lưu sao? Khác gì bọn ta? Đương nhiên khác. Ngươi chưa từng giết người, ta cũng chưa từng giết quỷ. Hừ, đạo mạo giả nhân giống hệt Đạo Phong, đều là kẻ lừa đảo, đều là phường giả dối. Hắn trực tiếp bay vào bát môn, trận phát sinh tử đạo lập tức bùng lên ngọn lửa hừng hực, bao vây hắn lại. Nhưng điều đáng sợ là những ngọn lửa này lại bị quỷ khí trên người hắn ép lui ra ngoài 3 thước, không thể làm gì được hắn. Thấy vậy, Tiểu Ca vội quay lại trước thi thể Phùng Thành Vũ, lại thi triển truy hồn lệnh của Huyền Thanh Sơn. Lần này có trận pháp trợ giúp, Tiểu Ca quả nhiên dễ dàng trói được hồn phách hắn, trước mắt đã kéo hắn ra khỏi trận. Nhưng đúng lúc này, hắn bỗng nhìn thấy Tạ Vũ Tình đang đứng ngay người bên cạnh, thân hình xoay mạnh, lại chui thẳng vào cơ thể cô. Không ổn. Tiểu Ca hét lớn, đột ngột đứng bật dậy, giơ Thất Tinh Long Tuyền kiếm định chém xuống. Nhưng Tạ Vũ Tình lại ngẩng đầu chờ sẵn, há miệng, phát ra lại là giọng của Phùng Thành Vũ. Nào đi, chém cả ta và cô gái này cùng lúc, có cô ta chôn cùng, ta sẽ không phản kháng đâu. Phùng Thành Vũ, đừng tưởng làm vậy ta sẽ bó tay với ngươi. Vừa dứt lời, Tiểu Kha cắn răng, lấy ra Diệt Linh Đinh rồi cứa mạnh vào lòng bàn tay, cắt sâu đến tận xương, mứu tuôn ra như suối, cuối cùng rạch thành một chữ linh. Huyền Thanh Sơn Diệt Linh quyết dùng lượng mứu thiên sư đủ lớn, có thể hút tất cả quỷ hồn và tà linh chạm phải, hút vào trong tay, khiến chúng không thể thoát ra. Chiêu này thi triển sẽ làm chân khí thất tán, tổn hao hàng nghìn năm âm đức. Không ngờ hắn vì cứu một người bạn, cam tâm tổn thất nghìn năm âm đức. Tên này bây giờ trông cũng khá ngầu. Được lắm Trương Thiệu Dương, ta sẽ khiến hắn xương cốt cũng không còn. Vừa dứt lời, Phùng Thanh Vũ xoay người lao vào tử môn. Thấy vậy, Tiểu Ca chấn động, cũng lập tức lao tới, không do dự, xông thẳng vào tử môn. Vừa vào trong, hắn liền cảm thấy một luồng hàn ý cực độ ập tới, lạnh đến mức gần như không nhấc nổi chân. Nhưng Tiểu Ca cũng mặc kệ, lao lên giao chiến với Phùng Thanh Vũ. Tiểu Ca tuy đau đớn khó chịu, nhưng pháp lực không giảm, thực lực vẫn vượt xa. Phùng Thanh Vũ đã bị suy yếu sau một hồi giao đấu. Tiểu Ca chớp thời cơ, một chưởng đánh vào quỷ môn của Tạ Vũ Tình, thi triển Huyền Thanh Sơn Diệt Linh Quyết, áp chế hồn phách của hắn, đồng thời chậm rãi truyền mứu của mình vào cơ thể Tạ Vũ Tình, rất nhanh lan khắp toàn thân. Chỉ còn một mạch cuối bị hồn phách Phùng Thanh Vũ giữ chặt. Trương Thiệu Dương vì cứu cô, chẳng lẽ thật sự ngay cả mạng mình cũng không cần sao? Ta đã vào đây rồi thì nhất định phải cứu cô ra ngoài, trừ khi người có cách giúp ta, không thì chiến đến cùng. Nói nhiều làm gì? Tạ Vũ Tình bị chiếm thân, dù mất quyền điều khiển cơ thể, nhưng mọi chuyện xảy ra đều nhìn rõ ràng. Thấy Trương Thiệu Dương đối xử với mình như vậy, trong lòng lập tức vô cùng cảm động. Thiệu Dương, tôi biết mình sắp chết rồi, anh đừng lo cho tôi nữa, anh ra ngoài báo thù cho tôi là được. Đừng nói nữa, tôi đã nói sẽ cứu cô, thì nhất định sẽ cứu được. Trương Thiệu Dương, ngươi vì cô ta mà chết, thật sự đáng sao? Ngươi có phải thích cô ta không? Liên quan gì đến ngươi, dù sao ta cũng không thích ngươi. Nói xong, Tiểu Ca mặc kệ Tạ Vũ Tình khẩn cầu, tiếp tục truyền thêm mứu vào kinh mạch của Tạ Vũ Tình, thiêu đốt tu 6 của Phùng Thanh Vũ. Chẳng bao lâu sau, Phùng Thanh Vũ cuối cùng không chịu nổi nữa, bị ép rời khỏi cơ thể. Còn lúc này Tiểu Ca cũng vì mất mứu quá nhiều, toàn thân mềm nhũn, nhưng vẫn nghiến răng ôm cô vào lòng.
Thiệu Dương, Trương Thiệu Dương, tôi có phải sắp chốt rồi không? Có tôi ở đây thì cô không chốt được. Vì sao anh phải cứu tôi? Không vì sao cả. Cô là bạn tôi không thể nhìn cô chốt. Hai người đang nói chuyện, Phùng Thanh Vũ bị ép ra khỏi cơ thể, lại gào thét lao tới. May mà đúng lúc nguy cấp, Nhuệ Lãnh Ngọc đột nhiên xuất hiện, chặn giúp họ một đòn chí mạng. Ta chặn hắn, cậu đưa cô ấy ra ngoài trước. Tiểu ca cũng không khách khí, lập tức lao ra khỏi sinh tử đạo. Lúc này Trần Vũ vội vàng chạy tới, đo lấy Tạ Vũ Tình từ tay hắn, cẩn thận đặt xuống đất. Nhát kiếm này gần như đã tiêu hao hết pháp lực của Tiểu ca, hai chân mềm nhũn ngã ngồi xuống đất. Hắn ngẩng đầu nhìn lên, hồn phách của Phùng Thanh Vũ lúc này đã bị chém thành tro bụi. Mọi chuyện đều kết thúc rồi. Đúng vậy, kết thúc rồi. À đúng rồi Tiểu Trương, Phùng Thanh Vũ đã rất nhiều người như vậy, xuống địa phủ có bị trừng phạt không? Nói thưa, ít nhất hắn cũng phải chịu mấy trăm năm cực hình dưới địa ngục. Thảm vậy sao, nhưng hắn cũng bị người khác hại mà. Chẳng lẽ trên đời chỉ mình hắn là thảm nhất? Những người bị hắn vô cớ rất chết những năm qua là ai mà không thảm. Phạt hắn chỉ chịu hình mấy trăm năm đã là nhẹ rồi. À đúng rồi, còn hồn phách mấy tên đảo quốc kia đâu? Bọn chúng bị Phùng Thanh Vũ nhốt trong quỷ sát trận, đã bị đánh đến hồn phi phách tán, xuống âm ti trước phải vào súc sinh đạo luân hồi vài trăm năm. Sau khi tụ hồn lại, một ngày hình phạt cũng sẽ không thiếu. Được rồi, chúng ta ra ngoài trước đi. Trở lại mặt đất, Tiểu ca hít sâu một hơi. Dù đã kiệt sức, cả người đau đớn khó chịu, nhưng vừa nghĩ đến đã xử lý xong quỷ lâu, tâm trạng lập tức nhẹ nhõm hơn nhiều. Nhưng đúng lúc này, điện thoại của hắn đột nhiên vang lên. Vừa bắt máy đã nghe thấy giọng lo lắng của Chu Tĩnh Như. Thiệu Dương ca cứu mạng. Ba em sắp không ổn rồi. Ba em sắp không ổn rồi. Người đàn ông chỉ vì kiếm thêm 1 tỷ, không ngờ lại khiến mình liệt giường không thể cử động. Điều quỷ dị hơn là đây không phải bệnh, mà là có kẻ cố ý. Con để con gái tôi, mời pháp sư đến giúp ông hóa giải, lại còn bị báo rằng ông không sống quá 3 ngày. Nói tình hình của ông đi, đại sư cứu mạng. Tối qua tôi ngủ đến nửa đêm, đột nhiên gặp ác mộng. Sau khi tỉnh lại, tôi bỗng thấy trước giường có một người toàn thân trắng toát, đang hút dương khí của tôi. Nếu không phải y tá vào kiểm tra phòng, cái mạng già này của tôi em rằng đã mất rồi. Xin đại sư nhất định phải cứu tôi, bao nhiêu tiền tôi cũng chịu. Ba nói gì vậy? Thiệu Dương ca là bạn con, không phải đến làm ăn với ba. Nói tiền bạc làm gì, tại tôi quen nói chuyện kiểu thương trường rồi. Thật xin lỗi, Trương tiên sinh là cao nhân, không thể đối đãi như người thường. Hơn nữa cậu lại là bạn tốt của Tiểu Như, vậy càng không thể nói đến tiền. Chỉ mong Trương tiên sinh ra tay giúp đỡ. Dễ nói dễ nói. Lúc này Tiểu ca đừng nói là buồn bực đến mức nào. Vốn định kiếm một khoản lớn, không ngờ lại thành người làm không công. Không kịp nghĩ nhiều, hắn trực tiếp rút ra một tấm phù lục ném lên tường. Ngay lập tức một bóng người trắng từ trên tường hiện ra. Nhưng đúng lúc này hắn nhìn chăm chú một cái, bóng trắng lập tức lao về phía Tiểu ca. Không biết tự lượng sức, trong lúc nói chuyện Tiểu ca đã vươn tay ra, đập mạnh lên người bóng trắng, trực tiếp bóp lấy cổ hắn. Cảnh tượng bất ngờ này làm phụ nữ nhà họ Chu hoảng sợ. Chính là hắn, tối qua tôi nhìn thấy chính là hắn. Mọi người đừng hoảng, hắn không làm hại được các người. Thiệu Dương ca rốt cuộc đây là thứ gì? Một con giấy nhân đã được ngâm ứ, đã mở ra một chút linh trí, có thể ẩn thân độn hình. Nếu ý chí con người không vững, những chuyện ông gặp gần đây đều bị nó mê hoặc. Đó có nguy hiểm không? Phải đối phó thế nào? Nếu để nó tiếp tục hại người, quả thật sẽ có nguy hiểm đến tính mạng. May mà phát hiện kịp thời. Ngay sau đó Tiểu ca lấy ra một đạo địa hỏa phù, dán lên mặt giấy nhân. Lập tức một ngọn lửa xanh bùng lên, lập tức thiêu giấy nhân thành tro bay. Vậy là xong rồi sao? Tiểu ca không nói gì, mà nhắm mắt lại, ngón tay liên tục bấm tính. Qua 1 phút, hắn đột nhiên mở mắt, nhanh chóng nói hướng đông nam cách 58 dặm. Kẻ dùng giấy nhân làm pháp hại ông đang ở chỗ đó. Chẳng phải đó là trụ sở công ty hội viên sao? Chắc chắn là bọn họ giở trò. Ông chủ công ty đó tên là Vương Thành, đã từng cùng tôi tham gia vài lần đấu thầu, đều bị tôi đánh bại. Tôi đã sớm biết hắn ôm hận với tôi, nhưng dùng thủ đoạn hạ lưu này đối phó tôi thì quá đáng rồi. Tên Vương Thành này thật đáng ghét. Ba hay chúng ta ăn miếng trả miếng, cũng dùng cách tương tự trừng phạt hắn. Người hắn mời tới chắc chắn không lợi hại bằng Thiệu Dương ca. Mấy trò quỷ kế này là việc của tiểu nhân, ba con không thèm dùng. Nếu ba muốn trả thù hắn, cũng sẽ dùng thủ đoạn kinh doanh chính đáng, khiến hắn thua sạch. Chu tổng của Nhiên khí độ phi phàm, thật khiến người khâm phục. Đây là dưỡng khí phù, ông dán lên đan điền, có thể tăng tốc khôi phục nguyên khí. 3 ngày sau đảm bảo ông có thể xuống giường đi lại bình thường. Tiểu Trương A, lần này thật cảm ơn cậu. Cậu và Tiểu Như là bạn tốt, chúng ta là người một nhà. Lời cảm ơn tôi không nói nữa, sau này gặp khó khăn gì cứ việc nói. Nếu Chu thúc đã không sao, vậy tôi xin đi trước.
Nửa giờ sau, Tiểu ca trở về ký túc xá, nhưng hắn vừa bước vào, lão bà phía sau đã ôm một đống tiền mặt đi theo vào. Đây là thù lao Lưu Minh trả, cộng thêm phí vật liệu, phí công lao động và các khoản linh tinh tổng cộng 200.000. Sư huynh 50.000 này anh cầm đi, coi như phí công và tiền mua vật liệu trước đó. Còn 20.000 cho anh, gặp nhất đa thì chia cho cậu ấy 5.000. Vậy tôi chỉ được 15.000 thôi à? 15.000 còn ít sao? Không muốn thì trả tôi. He muốn. Đúng lúc đang nói chuyện, lúc này cửa phòng đột nhiên mở ra. Tạ Vũ Tình bước vào, thấy cả bàn đầy tiền mặt. Lập tức nói các anh đang làm chuyện phạm pháp à? Chưa chắc gì. Đây là thủ lao Lưu Minh đưa, đổi bằng mạng đó. Nhưng lời của Tiểu ca vừa dứt, Tạ Vũ Tình liền tiến lên, chộp lấy một xấp tiền, vui vẻ nói ai thấy cũng có phần. Hơn nữa tôi cũng có góp sức, đáng được nhận. Cô là cảnh sát, ra sức phá án là chuyện nên làm. Cô lập công sẽ được khen thưởng. Còn chúng tôi thì không có, ai nói là không. Chúng tôi đã thu giữ được rất nhiều súng và đạn dược. Chị đây lập công lớn. Còn anh vì cung cấp manh mối và hỗ trợ phá án, đặc biệt cấp cho anh một giấy khen công dân tốt. Chúc mừng anh. Thứ đó có ích gì, lại còn không có tiền thưởng. Ngoài ra tôi đã báo chuyện của anh với cấp trên, đặt cách mời anh làm cố vấn linh dị cho đội điều tra chúng tôi. Sau khi chia tiền xong, Trần Vũ đề nghị ra nhà hàng ăn mừng một bữa. Vì vậy Tiểu ca đặt một phòng riêng ở khách sạn lớn, gọi một bàn, rượu ngon món ngon, mọi người ăn uống thoải mái. Không khí náo nhiệt hòa hợp. Tiểu ca dưới sự khuyên nhủ của mọi người cũng uống không ít. Nhưng vừa ăn được nửa bữa, Tạ Vũ Tình đột nhiên nhận một cuộc gọi. Chưa nói được 2 câu, lông mày cô đã nhíu lại. Có một vụ án có thể liên quan đến linh dị. Anh đi xem cùng tôi nhé. Đi ngay bây giờ sao? Đúng vậy, đi ngay bây giờ. Dù sao anh cũng là cố vấn linh dị của chúng tôi, xong việc chị đây sẽ mời anh ăn bánh bao thịt lớn. Lại dùng cái này để dụ tôi. Từ trước đến giờ chưa thấy cô mời tôi lần nào. Trong lúc nói chuyện, Tiểu ca đã lảo đảo đứng dậy. Anh có ổn không? Không được thì tôi gọi Quách lão đi cũng được. Ông ấy còn uống nhiều hơn tôi. Đi thôi. Nửa giờ sau, hai người đến nơi xảy ra chuyện, nhà hỏa táng số 1 Thạch Thành. Vừa tới nơi, Tạ Vũ Tình nhận bản ghi chép từ một trinh sát, xem qua một lượt, sau đó gọi người báo án Lưu lão đầu tới hỏi chi tiết. Tình hình là thế này, lúc đó tôi đi kiểm tra theo lệ. Khi đi tới phòng để thi thể, đột nhiên nghe thấy bên trong có động tính, tò mò nên tôi mở cửa vào xem. Nhưng vừa bước vào, tôi thấy một người phụ nữ đầy mứu bò dưới giường. Lúc đó tôi sợ chết khiếp, cũng không biết mình chạy ra ngoài thế nào. Ông nhìn rõ chứ? Thật sự đang bò, tôi nhìn thấy rất rõ ràng. Không thể nhầm được, hiện tại chúng tôi đúng là đã tìm thấy thi thể dưới giường. Là một phụ nữ hơn 30 tuổi, pháp y tại chỗ đã giám định sơ bộ. Thi thể đã bắt đầu phân hủy nhẹ, thời gian tử vong muộn nhất cũng là 3 ngày trước. Một thi thể chết mấy ngày lại có thể bò trên đất. Nếu chuyện này là thật, chẳng phải là cương thi sao? Danh tính đã xác nhận chưa? Chúng tôi đối chiếu sổ ghi thi thể, phát hiện thi thể này không có đăng ký, không biết từ đâu xuất hiện. Việc này thật khó giải thích, cho nên chúng tôi đành gọi điện cho đội trưởng Tạ. Hiện tại thi thể vẫn còn trên giường để xác. Cô Tạ, cô có muốn đi xem không? Các anh đi kiểm tra camera giám sát, điều tra một chút. Tôi vào phòng xác xem thử. Này tiểu thần côn, anh còn ổn chứ? Không vấn đề gì, Tiểu ca vốn không xê lắm, nhưng vừa ra ngoài gặp gió, men rượu bỗng nhiên bốc lên. Đến giờ vẫn còn choáng váng. Nếu thật sự không được thì thôi, lỡ thật có cương thi thì sao? Yên tâm đi, bản thiên sư nhắm mắt cũng diệt được cương thi. Đi thôi. Đi thôi. Cô gái vì nửa đêm điều tra trong phòng xác, không ngờ lại dẫn tới một lệ quỷ muốn hại người. May mà pháp sư xuất hiện kịp thời, một chiêu chế phục. Tiểu quỷ từ đâu tới? Tại sao lại hại người? Nếu không thành thật trả lời ta sẽ tiêu diệt ngươi. Nữ quỷ vừa nghe Tiểu ca là thiên sư liền tuyệt vọng, ôm mặt khóc nức nở. Tôi là dân làng Trần Lưu. Đêm hôm kia, tôi cùng chồng ra công trường ngoài làng, muốn trộm chút đồ. Kết quả trong miếu bị thuộc hạ của thất nãi nãi rớt. Con chồng tôi rơi xuống giếng rồi mất hồn. Vậy con cương thi kia là chồng ngươi? Đúng vậy, chồng tôi sau khi biến thành cương thi đi lang thang khắp nơi. Tôi không nỡ bỏ hắn, nên theo hắn đến gần đây. Trong phòng xác âm khí nặng, hắn chạy vào đây hấp thụ âm khí. Tôi cũng theo vào, không ngờ mạo phạm thiên sư. Xin pháp sư tha mạng. Tiểu ca nghe xong đã hiểu hơn nửa. Người phụ nữ này chất oan khí nặng nên bản năng tấn công người lại gần, cũng xem như bản năng. Sau đó hỏi người nói thất nãi nãi là thứ gì? Thuộc hạ của bà ta là thứ gì? Tôi không thể nói. Nếu tôi tiết lộ bí mật của bà ta sẽ khiến tôi hồn phi phách tán. Không sao, tôi bảo vệ ngươi. Không được, không được. Thất nãi nãi tu sáu cực cao, ngay cả thiên sư cũng chưa chắc đấu lại.
Hừ, ta đường đường là đệ tử Mao Sơn, sao phải sợ bà ta? Nếu ngươi không nói, ta đã nói sẽ đích thân đưa người đến Ngân Ti. Còn đảm bảo cái gì? Thất nãi nãi, bát nãi nãi cũng không làm gì được ngươi. Đúng, ta nói. Thất nãi nãi là ở trong ngôi miếu đó. Nhưng lời của nữ quỷ còn chưa nói xong, sau lưng Tiểu Ca đột nhiên truyền đến một tiếng hét. Hắn quay đầu nhìn lại, đột nhiên thấy một bóng đen lao về phía Tạ Vũ Tình. Thấy vậy Tiểu Ca vội rút kiếm gỗ ra, phi thân tiến lên chắn trước mặt Tạ Vũ Tình. Mà thứ kia chỉ nhẹ nhàng vỗ một cái, lại đánh bật thanh kiếm gỗ, rồi xoay người lao về phía nữ quỷ. Đòn này hoàn toàn vượt ngoài dữ liệu của Tiểu Ca. Khi hắn kịp phản ứng lại, một tay của bóng đen đã đánh lên quỷ môn của nữ quỷ, khiến hồn phi phách tán. Làm xong việc đó, thứ kia không dám dừng lại, sau khi hung hăng nhìn Tiểu Ca một cái, liền nhảy vọt lên, độn vào hư không. Vừa rồi là thứ gì vậy? Chạy nhanh thế. Lục nhãn quỷ đồng là thứ gì? Lợi hại lắm sao? Đó là một loại tà thuật dân gian, trong dáng đầu thuật Nam Dương và cổ thuật Miêu Cương đều tồn tại. Vô cùng tà ác tàn nhẫn, muốn luyện chế thứ tà ác này cần sát hại 33 đứa trẻ cùng tuổi. Loại quỷ đồng này tổng cộng có 6 con mắt, khi mở 4 mắt, thực lực tương đương quỷ thủ và sư vương. Nếu 6 mắt đều mở, có thể dễ dàng giết chết pháp sư bình thường. Trời ơi, quá tàn nhẫn rồi. Nhưng thời đại này, biết đi đâu tìm 33 đứa trẻ cùng tuổi. Nếu có người làm vậy, chắc chắn sẽ gây ra khủng hoảng. Chính quyền không thể không điều tra. Cho nên, thời nay căn bản không có lục nhãn quỷ đồng mới sinh ra, đều là năm xưa gặp lúc chiến loạn, cổ thi mới có cơ hội biến thành lục nhãn quỷ đồng. Thứ này ta cũng chỉ từng thấy trong sách. Không ngờ hôm nay lại gặp một con. Nữ quỷ kia nói là tôi tớ của thất nãi nãi. Có phải chính là quỷ đồng này không? Sợ nói ra bí mật liên quan, nên mới diệt khẩu. Có khả năng, nhưng ta đang nghĩ, rốt cuộc là loại quỷ vật nào có tư cách làm chủ nhân của lục nhãn quỷ đồng? Tu 6 của hắn phải mạnh đến mức nào? Lúc này Tiểu Ca mới thật sự ý thức được mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Có lẽ thất nãi nãi này thật sự còn mạnh hơn Phùng Tinh Vũ, kẻ gần với quỷ mẫu La Sát, còn cường đại hơn. Hơn nữa hắn còn tùy tiện giết người, 8 phần là tà tu. Chuyện này đã để Tiểu Ca gặp phải, đương nhiên không thể không quản. Nữ quỷ kia nhắc tới cạnh thôn Trần Lưu có công trường, còn có một ngôi miếu, có thể qua đó điều tra thử. Người biết thôn này không? Ta chưa từng nghe địa danh này, nhưng có thể tra thử. Trong lúc nói chuyện, Tạ Vũ Tình đã lấy điện thoại ra, mở bản đồ nhập tên địa danh. Chẳng bao lâu đã tìm được vị trí. Nhìn các địa danh xung quanh, cô lập tức bừng tỉnh. Thì ra là Lục Địa Sơn Trang, khu biệt thự đang xây của công ty Tân Thành. Gần đây còn quảng cáo trên TV mỗi ngày. Đúng rồi, ngươi nói nhà đầu tư là công ty Tân Thành. Đúng vậy, công ty Tân Thành là một trong những công ty bất động sản lớn nhất, tác trăm doanh nghiệp toàn quốc. Ông chủ tên Trung Minh, ta quen ông ta, con là bạn thân với con gái ông ấy. Đừng chèn gió nữa, lần trước ngươi cũng nói vậy rồi. Cùng một chuyện đừng khoe 2 lần được không? Tiểu Ca cười không biện giải, mà trực tiếp lấy điện thoại ra gọi cho Chu Tĩnh Như. Thiệu Dương ca, giờ gọi cho em là có chuyện gì sao? Có chút việc. Nhà các người có dự án bất động sản nào tên Lục Địa Sơn Trang không? Đúng vậy, anh thấy quảng cáo rồi à? Có muốn anh xác cho một căn để ở không? Không cần. Nhà sang như vậy tôi ở không quen. Tôi nói chuyện chính với cô đây. Không lâu sau, Tiểu Ca đã kể lại toàn bộ tình hình mình nắm được cho cô. Chu Tĩnh Như nghe xong lập tức bị dọa không nhẹ. Thiệu Dương ca, em ở công ty chỉ phụ trách quy hoạch. Dự án đó không phải do em trực tiếp phụ trách. Tình hình cụ thể em cũng không rõ. Hay là em đi cùng anh qua xem thử nhé. Bây giờ anh đang ở đâu? Em qua tìm anh. Bây giờ anh vẫn đang ở nhà tang lễ thành phố. Hay là chúng ta gặp nhau ở Lục Địa Sơn Trang đi? Được, em qua ngay bây giờ. Nửa giờ sau, 3 người đến nơi hẹn. Vừa mới tới nơi, Tiểu Ca liền bảo Chu Tĩnh Như gọi người phụ trách công trường tới để hỏi tình hình. Gần công trường của các anh có một ngôi miếu không? Đúng là có một ngôi miếu. Sao vậy? Trong miếu đó thờ thần gì thì không rõ. À đúng rồi, hình như gọi là miếu thất nãi nãi. Anh biết trong miếu thờ gì không? Chỉ có một tượng phụ nữ nên cũng không rõ. Có thể dẫn chúng tôi tới xem không? Cái này không vấn đề, mời đi theo tôi. Trong lúc nói chuyện cả nhóm đã đi vòng qua công trường, đến một sân viện rách nát, chất đầy đồ linh tinh. Tiểu thư, đây chính là miếu thất nãi nãi. Quản lý đây là chuyện gì vậy? Sao lại chất đầy đồ đạc thế này? Tôi thấy chỗ này rộng rãi, nên đem số kim loại còn dư, ống các loại chuyển đến đây, tạm thời làm kho chứa. Có người trông coi ở đây lão Phùng. Lão Phùng có ở đây không? Lời vừa dứt, một người đàn ông gầy trơ xương, ánh mắt đục ngầu bước ra từ trong miếu. Khoảnh khắc Tiểu Ca nhìn thấy ông ta liền sững lại. Thần côn kia, ở đây có một cái giếng. Cái giếng này có phải là cái giếng người đàn ông kia ngã chết không? Nghe vậy Tiểu Ca lập tức thu hồi ánh mắt khỏi ông rồi bước tới miệng giếng nhìn xuống. Ngay lập tức, một luồng yêu khí nồng đậm từ dưới bốc lên. Yêu khí thật nồng. Có yêu khí gì đâu, sao tôi không ngửi thấy? Cô là người thường, đương nhiên không ngửi thấy.
Trong đó có phải có cương thi không? Cương thi thì chắc chắn không có. Thứ bên trong còn lợi hại hơn cương thi. Còn thứ phía sau cô mới là cương thi. Sau lưng tôi sao? Nói rồi cô quay đầu lại, nhưng thứ nhìn thấy chỉ là Lão Phùng đứng đợi cách cô không xa, chứ không có cương thi nào cả. Đừng đùa nữa. Làm gì có cương thi? Tiểu ca không đáp. Mày nhìn Lão Phùng hỏi. Lão Phùng năm nay ông bao nhiêu tuổi? 65. Quản lý Lý. Sao anh lại nhận cả công nhân lớn tuổi thế này? Tiểu thư cô không biết đó. Ông ấy không phải công nhân của chúng tôi, là một người ăn xin, lang thang tới công trường chúng tôi. Tôi thấy ông ấy đáng thương nên cho trông coi đồ đạc. Ít ra còn có miếng cơm ăn.